Thằng nào? 59.000 đi. Yêu sáng chị nó bảo anh làm sản gì đấy. Cho em ấy. Bán của ấy đó. Bán của Lấy hạt tí ở đâu đây? Của chị 2 quả thì của chị chiêu là 5 quả. Đây thì chị đây. Đấy là ra ấy. Đấy quả đấy đi. 1.000 quả. 10.000 à? Trả lại đấy. Bà đi quả to à? Cái này của ai đây nhỉ? Quả cô Ren. Của em. Cho chị Em đấy. mới là em lấy trứng. À mình biết quả. Không. Sao? À lui. Lúc đấy nó sứt. Ai ăn luôn đấy cái quả này? Không được thì sao? Nó sứt nhiều. Nó bằng đấy à? Cho chị mấy quả thì bán thế nào đấy nói như cháu này. Nhiều quá. Nhiều quá. Lấy 2 quả. Em lấy mấy quả đấy? 2 quả. Đây mấy quả? 5 quả. Nó 10.000 ăn thật to rồi. Không, quả 10.000 quả to lắm. Cho con lấy nào. Cái này cô ở ngay đây thôi hả? Lần 2 cái, một lần 2 cái đó. Nó cũng hú nuôi. Quả nào quả to quả bé mà mình nhiều. Quả nào cũng được. Cái này là ngon rồi đấy. Không, trứng cho ăn đôi. À đôi, giờ này ăn đậu nhiều. Chắc liều lại. Không về nhà. Có chảo hay chưa có chảo này, không có chảo.